Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, đến với thành phố Saint Petersburg, một trong những điều bạn cần khám phá đó là đi du thuyền ngắm cảnh thành phố. Sông Neva gắn liền với chiều dài lịch sử của Nga, nên nếu có dịp đi du lịch Nga bạn nhất định phải thử cảm giác đi du thuyền trên sông Neva và ngắm toàn cảnh thành phố Hoàng gia Saint Petersburg. Đôi nét về dòng sông Neva. Sông Neva là một chứng nhân lịch sử vĩ đại, trải dài qua nhiều thời kỳ không chỉ của Nga mà còn của cả châu Âu. Đây là điểm giao thương của việc vận chuyển hàng hóa từ biển Baltic qua sông Volga, nên được coi là đầu mối kinh doanh quan trọng của thời Trung Cổ. Ngoài ra, đây còn là địa điểm diễn ra trận chiến năm 1240 nổi tiếng. Sông Neva có chiều dài khoảng 74 km, là dòng chảy bắt nguồn từ hồ Ladoga chảy qua eo đất Karelia vào vịnh Phần Lan. Chiều dài sông chảy qua thành phố Hoàng gia Saint Petersburg là 28 km, nên du khách có thể thưởng ngoạn toàn cảnh vẻ đẹp hút hồn của thành phố khi đi du lịch Nga và tham gia tour du thuyền trên sông Neva. Chiều rộng của sông trung bình khoảng 400 đến 600 m, nhưng chỗ rộng nhất lên tới 1.200 m và sâu trung bình là 8 đến 11 m, mực nước sâu nhất là 24 m. Sông Neva là một phần nối liền của hệ thống sông Volga, hồ Onega, hồ Ladoga và biển Baltic nên là tuyến đường thủy mà các tàu lớn chở hàng, tàu khách qua lại rất nhiều và là một phần không thể thiếu trong giao thông thủy giữa Saint Petersburg và Moscow. Khi so sánh các con sông hiện hữu trên trái đất, người ta thường hay lấy chiều dài của sông làm yếu tố so sánh phân biệt, như chiều dài sông Nin, sông Amazon, sông Mississippi, sông Trường Giang, sông Mekong, sông Hằng. Nhưng hình như chưa có ai so sánh phân biệt là có bao nhiêu con sông, tuy không dài lắm, nhưng lại có rất nhiều nét đặc thù riêng biệt của nó. Nhưng sông Neva, dòng sông chảy qua thành phố Saint Petersburg lại là một hình ảnh khác. Những cảnh sông thiên nhiên không những hữu tình, thơ mộng, thi vị mà còn đượm đầy nét lịch sử, kiến trúc văn hóa bản địa nơi các dòng sông chảy qua. Nếu cho tôi chọn một con sông nào có đầy đủ các yếu tố như thế, tôi không ngần ngại chọn ngay con sông Neva của thành phố Saint Petersburg, thành phố cổ kính có những lễ hội văn hóa đêm trắng mùa hè của nước Nga. Saint Petersburg là thành phố lớn thứ hai của Liên bang Nga, dân số khoảng 6 triệu dân, và là một thành phố vẫn còn rất non trẻ trong lịch sử lập quốc của Nga, mới hơn 300 năm tuổi. Vào đầu thế kỷ 18, Sa Hoàng Nga Peter Đại Đế đã nhìn thấy được sự lạc hậu và yếu kém của nước Nga so với Âu Châu. Vì thế, sau khi lên ngôi ông đã cho thành lập thành phố Saint Petersburg vào năm 1703, ngay trên cửa sông Neva với mục đích hướng cho nước Nga chạy theo sự tiến bộ của phương Tây. Đồng thời, ông chọn nơi đây như là một tiền đồn nhằm ngăn chặn sự xâm lăng của các đất nước phương Bắc, tức Bắc Âu như Thụy Điển, Đan Mạch, Na Uy. Thánh Peter là một vị thánh tông đồ của Chúa Giêsu và đồng thời cũng là vị thánh đỡ đầu của Peter Đại Đế. Ông đã dùng tên vị thánh đỡ đầu của ông để đặt tên cho thành phố mới này là thành phố Saint Petersburg, có nghĩa là thành phố Thánh Peter. Sau những năm tháng xây dựng, Saint Petersburg được chọn trở thành kinh đô của triều đại Romanov từ thế kỷ 18 và được mệnh danh là thành phố trên nước, hay còn được xem như là thành phố vai nơ phương Bắc. Sau năm 1990, Liên bang Xô Viết tan rã, Liên bang Nga vẫn chọn Moscow làm thủ đô, còn thành phố Leningrad được trả về với cái tên nguyên thủy của nó là Saint Petersburg. Ngày nay các điểm di tích lịch sử và văn hóa của Saint Petersburg phần lớn đều khởi đầu từ thời của Peter Đại Đế. Thành phố này ngày càng bừng sống lại, với sự thơ mộng đẹp đẽ, giống như thuở ban đầu bên dòng sông Neva. Neva là một con sông lớn, chiều dài chỉ có 74 km, nước sông được tuôn chảy từ hồ Ladoga đổ ra vịnh Phần Lan. Con sông Neva không những chỉ mang lại nhiều lợi ích về mặt giao thông và kinh tế cho thành phố, mà con sông còn tạo ra một nét văn hóa rất thơ mộng và thi vị riêng biệt cho Saint Petersburg. Điều này không một thành phố nào của Bắc Âu có được. Nhất là vào mùa hè, văn hóa đêm trắng, By Night của Saint Petersburg đã là một trong những điểm thu hút du khách từ khắp mọi nơi đến. Vào khoảng thời gian này, không gian của Saint Petersburg trời sáng nhiều hơn là đêm. Bầu trời chỉ tối hẳn vào khoảng lúc 2 giờ sáng và chỉ 2 tiếng đồng hồ sau thì bầu trời lại hừng sáng dần lên. Đêm trắng không phải chỉ có tại Saint Petersburg mà đều xảy ra tất cả tại các thành phố Bắc Âu vì nằm gần về phía Bắc Cực, nhưng người ta lại nói nhiều đến đêm trắng của Saint Petersburg nhiều hơn và chọn nơi đây là điểm đến để chiêm ngưỡng đêm trắng. Có lẽ đêm trắng ở Saint Petersburg trên dòng sông Neva là một thắng cảnh đẹp và đượm nhiều nét văn hóa nhất so với các thành phố Bắc Âu.
Hình ảnh quảng trường mùa đông và cây cầu Palais bờ dài trước cung điện mùa đông trên sông Neva kết tạo thành một không gian nổi bật lên cái nét đẹp hoàn toàn riêng biệt của thành phố. Cảnh cầu mở về đêm trên sông Neva đã trở thành một điểm văn hóa đặc thù của Saint Petersburg, những đêm lễ hội trắng được người ta tạo ra để đón mời du khách đến đây thưởng ngoạn. Nhà văn nổi tiếng Dostoevsky đã từng viết cuốn tiểu truyện Năm đêm trắng để miêu tả về các nhân vật mơ mộng từng vô tình gặp nhau bên cầu Palais bờ dài. Họ có những cuộc hẹn hò vào những đêm trắng và những người mơ mộng này cũng chia tay nhau vào một đêm trắng. Câu chuyện tiểu thuyết này cũng làm nao nao cho những ai có tâm hồn mơ mộng khi đến xem cầu mở vào những đêm trắng tại thành phố biển lạ lùng này. Từ câu chuyện Năm đêm trắng mơ mộng, cây cầu Palais bờ dài ngày nay trở thành điểm hẹn hò của các đôi tình nhân đến đây tâm sự vào những đêm trắng của Saint Petersburg. Các tour du lịch đều đưa du khách đến đây xem cảnh quan cầu mở vào lúc nửa đêm. Đúng 1 giờ sáng, cây cầu với các ngọn đèn xanh tím được từ từ được mở lên giữa tiếng vỗ tay reo hò của mọi người. Nhiều nhóm trẻ la hét, gọi nhau ơi ới nâng bia mời nhau uống mừng. Sự nhộn nhịp như một lễ hội đêm hè đã tạo cho Saint Petersburg một điều gì thật lạ so với các thành phố khác của Bắc Âu như Helsinki hay Stockholm. Người ta tụ lại đón xem cảnh cầu mở như đón xem bắn pháo bông trong một ngày lễ hội. Viện Bảo tàng Hermitage và quảng trường cung điện mùa đông sáng choang đèn điện vàng, góp phần tạo thêm sự rực rỡ cho con sông Neva. Hàng chục cây cầu nối liền giữa đảo và đất liền hai bên bờ sông Neva thay phiên từ từ được mở lên để tàu bè qua lại trong vòng hơn 2 tiếng đồng hồ. Đây cũng là thời gian mà các tuyến đường sông chuyên chở hàng hóa vào các thị trấn nhỏ bên hồ Ladoga. Nếu so sánh Saint Petersburg với Moscow hay bất kỳ các thành phố nào ở Âu Châu, người ta nhận thấy nhà cửa tại thành phố Saint Petersburg không xây cao và không có những kiến trúc hiện đại. Nhưng nét kiến trúc ba rốt mới chính là nét đẹp cổ xưa của Saint Petersburg. Du khách có thể lấy một tour riverboat dạo quanh một vòng sông Neva và các con sông đảo quanh thành phố. Có như thế người ta mới có thể thưởng ngoạn được hết các nét đẹp của thành phố biển này. Nhờ không có những nhà cao tầng, điều này càng làm cho không gian thành phố thoáng rộng hơn. Bạn sẽ được thưởng ngoạn các kiến trúc thắng cảnh ngày xưa, cho dù cũ kỹ qua các con phố chính như phố Nevsky, ngôi đại giáo đường Chúa Cứu Thế trên máu, nhà thờ Thánh Isaac, cung điện mùa đông, quảng trường cung điện. Quảng trường Tháng Chạp với pho tượng Peter vĩ đại cưỡi ngựa vượt sóng qua vịnh Phần Lan để đến với Âu Châu, quảng trường Chiến Thắng và các kiến trúc ba rốt dọc theo hai bên bờ sông đảo. Các ngôi nhà thờ chính thống giáo Nga với kiến trúc màu sắc nhẹ nhàng thanh thoát bên cạnh những cây cầu nhỏ nối liền hai bên bờ sông đảo càng tăng thêm nét cổ kính tôn giáo của thành phố. Ra khỏi xa Saint Petersburg một chút, du khách nên đến thăm thắng cảnh cung điện mùa hè Peterhof bên vịnh Phần Lan, nơi dòng sông Neva tuôn chảy ra biển Baltic. Thắng cảnh Tsarskoye Selo, khu làng của Nga Sa Hoàng có cung điện Catherine với căn phòng hổ phách, Amber Dome nổi tiếng thế giới. Tất cả các thắng cảnh này như Neva River, đêm trắng, Peterhof, Tsarskoye Selo vân vân, tạo cho thành phố những nét thi vị thơ mộng đẹp đẽ và riêng biệt nhất cho Saint Petersburg. Du ngoạn Saint Petersburg mà thiếu đi những thắng cảnh kể trên thì bạn đã thiếu đi hơn 3/5 cảnh đẹp của Saint Petersburg. Xem như bạn chưa biết gì về các nét đẹp chính của thành phố đêm trắng này. Khi con tàu ra khỏi con sông đào chạy vào đoạn sông chính Neva thì người thưởng ngoạn mới cảm nhận được cái nét đẹp toàn vẹn của con sông Neva. Đây cũng là khúc sông rộng nhất của Neva tạo cho người du ngoạn có cảm tưởng con sông Neva rất lớn. Bên này bờ sông là cung điện mùa đông với hai màu xanh và trắng nổi bật bên cây cầu Palais bờ dài. Lấp ló sau lưng cung điện mùa đông là nóc vòm vàng rực rỡ của ngôi đại giáo đường Thánh Isaac, một công trình kiến trúc giáo đường vĩ đại. Thành phố Saint Petersburg đã tốn kém rất nhiều để trùng tu lại ngôi đại giáo đường này để trả về kiến trúc nguyên bản của nó. Đối diện bên kia bờ sông Neva là pháo đài Peter and Paul với tháp thánh giá nhà thờ Peter and Paul cao nhất thành phố. Đây cũng là nơi an nghỉ của hoàng gia triều đại Romanov. Nicholas II, vị vua cuối cùng của triều đại Nga Hoàng, và toàn gia đình hoàng gia bị sát hại vào năm 1907. Hải cốt của gia đình hoàng gia cũng đã được tìm thấy và đưa về đây đoàn tụ với Peter Đại Đế. Giữa sông là đảo Vasilevsky Island chia sông Neva ra làm hai nhánh. Nhánh sông Neva bé và nhánh sông Neva lớn. Trước mũi đất của đảo là hai cột trụ cao được xây với mục đích chính là cột đèn hải đăng rốt tờ gian để tạo sự an toàn cho tàu bè qua lại. Tuy gọi là đảo, nhưng Vasilevsky Island lại chỉ là một đảo sông nhỏ, nằm giữa hai nhánh sông Malaya và Bansai Aneva, đưa dòng nước từ hồ Ladoga đổ vào vịnh Phần Lan. Ngày xưa,
bộ tư lệnh hải quân của triều đại Romanov được xây dựng ở đây. Ngày nay tòa nhà này trở thành nhà bảo tàng của Hải quân Nga. Sông Neva tuy chỉ là con sông thật ngắn, nhưng lại là một con sông ươm mầm ra một nền văn hóa Nga độc đáo và riêng biệt cho đất nước này trong suốt hơn 300 năm qua. Đến Saint Petersburg mà không biết gì về sông Neva thì du khách đã mất đi cơ hội chiêm ngưỡng và cảm nhận được hết tất cả cái nét đẹp không gian thực sự của thành phố. Không có Peter Đại Đế thì chắc không ai biết đến con sông Neva 74 km ngắn ngủi đó. Nhưng nếu có Peter Đại Đế mà không có sông Neva chắc gì Saint Petersburg đã có được nét văn hóa thơ mộng như ngày nay, đến lôi cuốn du khách khắp nơi trên thế giới, và đặc biệt là khách du lịch Việt Nam đang tới đây ngày càng nhiều hơn. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.